Dung ơi. Dạ, Vâng. chú đi làm gì? Chú đi chạy trê, là 2 cây trê. Chạy xe á? Vâng. Làm nhà hay là? Chú đi bắt ong. Bắt ong á? Vâng, là cái cầu thang, làm thang đây đấy. Ở gần đây không? Ở gần đây mà. Thế cháu đi với. Vâng. Vâng, thế thì cháu đi cùng chú chặt xe. Vâng. Rồi, cháu cứ chuẩn bị chú đi chặt trê trước nhá. Vâng. Chú chết chú. Đúng rồi, 2 cây đâu mà. Vâng. Thế lấy là lấy ở đâu để nó vác? Đấy, vác cái cây đấy đi. Đi xuống dưới à? Dạ, xuống dưới nhà trước đây. Cháu có dây chuyền không? Chú lấy buộc cái này. Vâng, chú buộc cái này vào nhau ấy. Vâng, vâng, để cháu lấy. Vâng, cháu cứ để đây để chú chặt một cái cây đạp vào đây đó. Vâng. Liệu có chắc không chú? Chắc. Cái độ ngắn mà. Nên chú lên đã kịp đốt lên chưa? Chưa. Thấy mờ mờ còn không nắng không đốt được. Dự báo là trời sẽ mưa đấy chú ạ. Vâng. Cho thấy để mưa đó. Là khí nhiệt lặng lại là tàu ở lao. Để buộc hai cái này rồi. Kiểu cây của mình không được đứng là thoải mái. Thế loại ong đấy là ong gì hả chú? Ong nó ong cảnh. Ong cảnh. Ong mật nó lạng cả cây. Thế tức là loại ong lấy mật là có nhiều loại. Nhiều loại đấy. Có loại hăn đá, hăn cây, loại cảnh. Các cháu chưa đi lấy mật ong này bao giờ nhỉ? Cháu chưa chú ạ. Hôm nay đi cùng chú đi trải nghiệm xem là lấy như thế nào ấy. Và trước cháu chỉ xem ở trên video ấy, xong họ hay đi bắt. Liệu chú đã xem hen tổ đấy có mật không? Chú nhìn thì có khi là có rồi đấy. Và cái bồng mật nó to to. Thế lấy xô nhá. Có lấy xô để cháu lấy cái xô để cháu. Có. Để chú cắt nhá, xong rồi cháu đi lấy xô. Ôi liệu cái xô này được không? Được rồi. Vâng, được. Hay cháu cứ đi trước đi. Và chú chở cái này ở trên khoai chú ấy. Vâng. Vâng, sao chú chở này chú không chở được. Vâng, thì cháu đi trước nhá. Vâng.
vẻ như là trời sắp mưa rồi. Chú tháo xong rồi. Chú còn tháo trước rồi. Vâng. Cậu uống tí nước. Vâng. Cái dốc này dốc quá đi. Dốc quá, xe còn không đi được ấy. Đi vào có sao không chú? Ở ngay đây thôi, ngay bờ thôi. Vâng. Thôi đi thôi. Vâng. Cháu của chú vác đầu đây nhé. Vâng. Nhẹ lắm mà. Nương này chú đã trồng gì vào chưa? Chú chưa trồng, nó bảo ý nó trồng ngô mà chưa trồng. Vâng, trời khô quá, đất Vâng, hay lắm. khô quá. Rồi cháu đến đấy nhá, để chú Vâng. cho cái đầu này đi trước. Ở dưới này là chú? Vâng, ngay đây thôi. Rồi cháu biết thả nhá, chú Vâng. lao xuống được. Đây đây, tụi ông đây này. Đấy. Đấy chỗ này. To phết nhỉ chú nhỉ? Vâng, nó cũng to đấy. Chắc là có nhiều mật đấy. Vâng, đây cái mặt. Nhưng cái cây nó hơi bé này. Mai hôm nay trời cũng mưa rồi đấy chú ạ. Vâng, mưa sau này mưa này nó đỡ sẽ cháy rừng đấy. Vâng. Đầu nhé. Vâng. Có vẻ nó không cắt cái mấy gì chứ. Vâng, đấy đủ chưa chú? Và chú lấy một tí cỏ tươi nữa là đủ đấy. Vâng. Thế cháu cứ đi sang bên này để chú làm cho. Bây giờ gần được đấy. Vâng. Mà chú không khói là chú phát lên. Vâng. Được đấy, mình còn được rồi.
được rồi chú. Có ít thôi, rất khoảng 2 lít đấy. Vâng, Đây cháu này. sợ, Vâng, cháu sợ quá cũng là sợ cháu đúng rồi. Được khoảng 2 lít. đây thôi chú nhỉ. Vâng, để đây đã, đóng cái nắp về vào đó. Đặc lắm nhỉ. Ăn mật tự nhiên này mới ngon chú nhỉ. Ngon Đây, lắm. chú Cái ăn này thử ngọt. không? Chú đừng không ăn được, bây giờ đang khát nước không chả. Ngon. Thôi đồng nát mà mang về đi, về xong về cùng chú xuống dưới nhà xong rồi vác rồi mang về ít là làm thuốc nhé. Vâng, vâng. Ngon lắm chú ạ. Được rồi đấy chú ạ. Đúng rồi, cái cung đường này dốc thật đấy chú nhỉ. Cái khu bên nhà cháu kia lại đỡ nhá. Nó còn không. Đấy, đỡ dốc hơn như này. Cái con đường này là cháu không dám đi xe máy đâu. Sợ lắm. Mùa này á, hầu như cứ đi qua là không có nhà nào ở nhà chú ạ. Mọi người đều đi làm hết. Kể ra năm nay khô hạn lâu lắm nhá chú nhỉ. Mãi không có mưa. Không có hạ mưa được. Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Vâng. Nó có khó ăn không chú? Có thích ăn. May lấy sớm đấy, không ấy nó ăn hết rồi này. Còn những lỗ này là nó ăn này. Đây, như này á? Đấy, đấy, kia, À, đấy. đây nữa nhỉ? Đấy. Tuần đấy là nó ăn hết rồi. Nào khác nhỉ? Bà đi xem có cái vải nào về vác mà thiên ý là cháu mình sang nhà thuốc. Mà lấy phải lấy cái chai để cái Vâng, có tí để chai. lấy cái khao ấy chứ. Vâng. Nắm tay nữa. Để cháu cầm. Vâng, lấy ra tay. Đây à, để như này chú. Vâng, đấy, để như đây là cái mồm mới bé rồi. Xuống dưới đây chú ạ, lọc sạch hết. Đấy, thế nó lên. Dạ uống ở hút đun lọc. Lọc thế à? Cho nó. Lọc. Và mình cứ kệ nó tự nhiên xuống, mình để em nó. To
Mình bỏ chài đi vàng ương. Này thoải mái nó không bẩn kiểu đấy. Vàng đẹp thật. Nhìn màu nó đẹp lắm. Vâng, màu rất đẹp luôn. Cái này thì pha với thuốc hoặc là pha với chè trà uống. Đồ vào thế đã chú ạ. Vâng. Để đổ vào bịch đã. Vâng. Mật mà mình lấy về này thì bao tiền một lít hả chú? Chú thì dùng chú bán 300 một lít. Vâng. Gọi là mật ong rừng. Cái này nhiều người có nhu cầu mua mà. Vâng. Hiệu quả để làm thuốc ấy. Đúng rồi. Đây. Liệu cái chỗ kia còn đủ được 1 lít nữa nhỉ chú nhỉ? Cái sẽ là nửa lít đấy. Thế thì cứ đổ đầy cái này Vâng, đổ đầy cái này nữa. Như này nó liệu nó có biết ấy hơi lên không chú? Có đấy. Biết. Không hết rồi, nó còn một tí. Thế quá không lấy được cái chai to hơn rồi. Nhưng mà thường thường là cháu thấy cái mật người ta bán thì màu của nó đậm hơn mà chú nhỉ? Kia thì chắc là nó để mà già. Từng mùa nó khác nhau cháu ạ. Tức là mỗi mùa tùy theo cái mùa hoa của nó thì nó sẽ cho ra cái màu mật nó khác hả chú? Vâng. Cái này có lấy không? Mang đi bỏ lấy kia cách lấy. To từ. Mất tôm thằng chồng mất nè. Mất tôm thằng này nó mỏ. Anh nào không thấy ra. Anh nói số mất tôi có mất đâu là. Ứng tên. Nó mất rồi. Này. Chấm món nào? Cảm ơn chú với cả Kiếm ăn cơm nhé. Cơm đi. Ngủ phí lắm rồi nhỉ? Vâng. Mùa này có rau cải mà chú lại hái rau cải.
cho người một ít. Mùa này trồng rau mấy luôn. Tôi còn cháu là chưa ăn cơm chiên no thôi mà chạy về đây. Không ăn nữa, nhìn nó mập lắm chú ạ. Nhiều thịt bò. Nên đó chúng tuột đấy em chúng dối một ngày cứ tẩm nó mó đây nè. Anh thấy cái chồng về tôi tủ này thì chỉ từ sáng nào á. Bây giờ lên đi có Bây giờ tôi từ chỉ từ sáng nào còn. lâu nó tao tay mềm là nó im quá tay dậy im quá tay tẩm nó lên. Anh thấy bây giờ tôi tủ này chỉ từ sáng nào. Xuống đây cho tôi tẩy luôn á. Ấy tôi vô số hàng tôi không nó tôi nhìn nó lên. Còn thấy giờ chắc cái là không là hai tôi tủ nhỏ lên Xuống đây chị thật là phải. Anh tôi tủ nhỏ chỉ bỏ được. Cái này chắc bỏ đi nữa chú. Này để đây không thôi cháu đi về luôn đây chú ạ. Vâng, thì cháu xin nhá. Cháu lấy cái cắt đi không? Đi cắt đi không đi quán một tí, mua ít đồ nữa. Nhưng mà còn con rau này. Anh ơi, mình có cái dây nước mềm này phía sau này. Để cắt cho mình. Cái loại này thì cái loại này nó 100.000, cái loại này nó hơn 200. Nhưng mà cái này là anh bán cuộn rồi. Cuộn luôn, cuộn này nó về 50 mét. Cái cuộn này Cuộn này nó thế thôi, nhưng mà thật ra là nó về 50 mét rồi. Cái rau đấy gọi là được. Cái này thì đến mùa đông mà nó không trúng, nó rét nó trúng rồi. Cả một cái cuộn như này thì bao nhiêu anh? Một cuộn như thế này thì là 130.000. Cái này nó đắt hơn 100. Lấy cái gì thì là Vâng, ý là em muốn lấy một cái đầu nối cái ống ở nhà của em là cái ống màu đen mà để nối sang cái này. Sau là mỗi lúc mình tưới rau thì mình lại phải đi bật cái công tắc rồi mình lại về tưới. rồi anh hiểu rồi, cái đây anh thấy. Đây cái này thì là cái khóa ở nhà em là cái dây nước dây đen nó to bằng này gì đúng Vâng, không? bé bé tầm này anh ạ. Đấy thì là em về em cái đầu nước vào thì là em cho vào đây. Xong là cắt đến một mẩu khoảng 20 phân này để nối vào đầu này thì là cái đầu này nó to ra 20 phân thì mình cắt này ra mình cắm vào đây, rồi mình lấy dây chu mình truyền vào, lúc nào mình dùng thì mình xả này ra. Thì là đầu này thì là cầm đầu kia đi tưới thôi. Vâng, thế là mình phải cắt cái đoạn đen một đoạn không là nối giữa cái ống này để nối sang đây đúng không? Đúng rồi. Rồi anh hướng dẫn vừa nãy như em làm thì vừa đấy. Vâng. Làm Thế anh còn cám gà không ạ? có cắm gà anh để như là con. Vâng, thế tí nữa không cần đâu, tí nữa anh cứ cho người chở lên cho em một bao nhé. Em lấy thêm một cái máng nữa nha anh ơi. Em cứ lấy đi. Chị tính tiền hộ em với.
cộng với cả một bao cám nữa chị ạ, cái loại cám viên ấy. Cắm viên là cái bé là nó làm mảnh, còn cái viên to hơn là nó Đấy dài đúng dài. rồi, cái này dài là viên phải không? Đấy đúng rồi, lấy cái này là dài 585 500 chị bảo 585 nhỉ. Chị ơi, quên mất cắt thêm một đoạn ni lông để em đi đảo với nước một hố rồi. Con này thì thêm bao nhiêu này chị? Cân cân này. Vâng. Em lại cứ tưởng mà tính theo mét. Vâng, em xin. Cháu đi dưới quán mua ít đồ. Nay nó nghỉ à? Trời nắng mệt nhỉ. Mưa mà mưa ít chứ. Vậy. Vâng, có tiền gì không cháu? Cháu vào hỏi bá, con chó mà cháu mua của bá Đông Nguyễn ấy. Ngày trước nó ở với bá nó có ăn được không ạ? Có. Ở với mẹ nó ăn tốt mà. Thế à? Thế nó có vấn đề gì à? Cháu cho nó ăn mà kiểu nó kén ăn như bác. Xong nó kiểu mình cho nó ăn mà nó cứ liếm liếm một tí rồi thôi. Chả ăn mấy. Chắc là về cho ăn ngon quen đi, xong bây giờ nó lười ăn mà. Chắc là cháu ở trên đấy nó buồn nhưng mà nó không muốn ăn nha. Một mình nữa nó kén ăn, nó không có mẹ. Chả biết được bây giờ đã cũng chả gặp được trường hợp như thế bao giờ. Giờ về để ý xem nó như thế nào, cho nó ăn xem nó bị như thế nào không. Cháu chỉ lo là nó lại bị bệnh như kiểu cái đợt trước bị cái làn mà bị bệnh bả ạ. Thế nhá, cháu về đây. Cháu về đây. Đi về nha, lúc nào lại xuống bá chơi. Vâng. Cháu ơi. Chú ơi. Cháu lấy đồ cháu về đây.
cắn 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 đi cắn. Ăn đi nhá. Dự báo là đêm nay sẽ có mưa à? Liệu có mưa được không nhỉ? Con không đi thì con ở nhà nhá. Tiết hành khô quá. Giống hết cây hoa màu rồi, không phải chuyển xuống dưới dưới kia để đào không? Hôm nay có vẻ ổn đấy, chắc là mình sẽ đào ở đây thì tiện mình vừa khách sang bên này với bên kia.
quá. Không phải để sáng mai dậy sớm không mới làm thôi. Ốm không? Cái bình thường mà. Mệt à? Thấy mệt trong người à? Tí nữa nấu cơm ăn ngon ngon nhá. Nhá. Có con gì trong tay? Có đâu nhỉ? Chơi đấy nhá. Nấu cơm nhá. Tôi tắm rửa nấu cơm nhá.